Đây là nguyên cái combo mà anh em liên hệ với mình để mua, để nâng cấp lên chiếc VinFast Evo ha. Rồi đây mình setup như vậy nè. Cái chỗ này thì mình sẽ đổi làm thành cái con ốc đốt dầu màu đỏ ha, là đủ combo. Rồi cốt tán thì anh siết rồi ha. Bánh quay rất là nhẹ. Đó, bánh ngay thẳng.